Hello, xin chào mọi người và chào mừng các bạn lại đến với một cái video khác của Leopio. Và trong cái video này, chúng ta sẽ nói đến cái cách mà chúng ta thực hiện Master of Giang Hồ. Ta chính là Giang Hồ, hay có bản dịch là Giang Hồ Chi Chủ, cái Hero Title mới có ở cái phiên bản 1.3. Để mở khóa danh hiệu này thì bạn cần vào cái phần Path Guide này. Bạn phải hoàn thành hết tất cả những cái Season Challenge ở trong này. Rồi, thì cái Season Challenge của mùa giải mới nó sẽ cho chúng ta danh hiệu Giang Hồ Chi Chủ và một cái trang sức lưng, đó là cái khiên, và cộng với một cái badge Giang Hồ Chi Chủ, nhưng mà chúng ta có cái số 2 ở đây. Nó có nghĩa rằng là chúng ta đã 2 lần nhận được cái danh hiệu này. Nó khác hẳn đó các bạn ha, nó khác bọt ha. Mỗi một loại võ công thì nó đều có những cái season quest riêng, nhưng mà nó có một cái điểm chung là bạn cần phải hoàn thành Combat Mode với tất cả mọi loại võ công mỗi cái 3 lần. Thì nó sẽ mở ra 4 nhiệm vụ tương ứng cho mỗi loại võ công. Và bạn hoàn thành 4 nhiệm vụ tương ứng của mỗi loại võ công thì bạn sẽ có Giang Hồ Chi Chủ. Như vậy thì mình hoàn thành xong cái đường của vô danh và nó mở ra 3 cái quest. 3 cái này thì làm trong trial được, không lo. Những cái làm trong trial á thì không có vấn đề gì, tại vì vào trial là nó cân bằng, mình được chọn loại vũ khí và cái loại vũ khí đó nó sẽ cân bằng sát thương ở trong trial, mình sẽ không có bị quá thọt. Thử thách đầu tiên của vô danh á, nó yêu cầu bạn đánh hắc thần tài ở cái mức nào cũng được, và bạn phải lấy cái key shield, tức là cái shield từ cái chiêu quy của bạn 3 lần. Mình có thể hoàn thành hai cái này cùng một lúc. Solo boss in loot trial. Cái này á, nó yêu cầu mình là trong bất kỳ đánh boss nào và cả trial thì mình cần phải xài Nameless Spear, là cái vô danh thương á. Mình phải là chưởng cái quy của vô danh thương để mình lấy cái buff của Mountain Smite, là cái tâm pháp núi á. Rồi và mình phải lấy cái buff đến 5 lần. Như vậy thì mình sẽ kết hợp cái này và cái việc đánh các cái con boss ở trên. Rồi, ok. Bây giờ đây thì chúng ta sẽ đánh Earth Friend Deity, là con thổ địa ha. Chúng ta cần trigger cái trạng thái gọi là Peerless Stand với cái vô danh thương 3 lần. Các bạn cần đánh cái con boss thổ địa ha, và các bạn sử dụng cái dấu ngã, cái chiêu dấu ngã này để các bạn vào cái trạng thái Peerless Stand hay là cái Unrivaled State này. Ok ha. Rồi, và các bạn cần làm 3 lần. Ta cũng đánh dễ luôn cho nó nhanh. Tính ra vậy là được rồi đó. Tính ra vậy là chúng ta đã đủ 3 lần. Ok. Rồi. Còn cái mục tiêu cuối cùng của chúng ta, sử dụng vô danh đánh Twin Lion, đánh con boss lân ở chế độ H, ở chế độ khó trong vòng 4 phút. Rồi ok, chúng ta sẽ đánh Nameless. Rồi, đó là tất cả thử thách mùa giải của vô danh và bạn đã hoàn thành xong. Thử thách đầu tiên của củ kiếm là yêu cầu chúng ta đánh Downlord, đánh đạo chủ, và sử dụng cái củ kiếm để tích 5 lần chảy máu, và bạn phải thắng 3 trận. Cái số 3 là nó yêu cầu bạn sử dụng củ thương để tích cái River Flow. River Flow là khi mà bạn có 10 tầng chảy máu. Thì cái này thì mình sẽ sử dụng tâm pháp sói của củ thương để mà mình tích cái stack chảy máu nhanh hơn. Tại tâm pháp sói để nó giúp cho tích củ thương nhanh hơn. Xong. Nhiệm vụ tiếp theo của củ kiếm nó yêu cầu mình là đánh Sleeping Giants và dùng đâm thương giữ R 3 lần. Đâm thương giữ R 3 lần. Rồi cái cuối cùng của củ kiếm á, là đánh God of Avarice dưới 6 phút chế độ khó trở lên.
Không. Bây giờ mình qua đại đao. Thử thách đầu tiên là đánh đệ tử múa lân Twin Lions và tạo khiên 3 lần. Cùng với đó là chúng ta có một cái thử thách, đó là mỗi con boss chúng ta đều có thể sử dụng cái thương, quy của thương để mà chúng ta giảm sát thương. Rồi chúng ta cần làm như vậy 3 lần và trong 5 trận. Còn cái khiên của đại đao thì chúng ta cần búp 3 lần và trong 3 trận. Rồi, 3 lần thì chúng ta đánh quỷ công tử, dùng quy của thương 3 lần. Ok, xong. Nhiệm vụ cuối cùng là đánh run martial artist. Mình không được để máu dưới 50%. Không. Ok. Tiếp theo là tới quạt dụ công. Đầu tiên là đánh hắc thần tài. Mình sẽ dùng cái dấu ngã để làm sao để bắn được hắc thần tài 30 lần. Cùng lúc đó thì có một cái mà mình có thể làm xuyên suốt, đó là mình có thể dùng cái đòn đánh trên không của quạt á. Mình sẽ dùng 5 lần trong tất cả những con boss mà mình đánh. Ok. Rồi. Đánh tiểu thập thất nhưng mà sẽ xài cái Pursuit Attack của quạt và phải biến về chỗ cũ 3 lần. Đánh 3 trận. Ok, xong. Cuối cùng là đánh dung viên dưới 5 phút. Đó là quạt dù công. Song đao. Đánh boss lão say rượu, dùng đòn ngã của song đao, giờ cái kiếm thu về mới ngã tiếp để chém ngang 2 nhát 3 lần. Ok. Và mình có một cái mà mình có thể làm trong xuyên suốt, đó là đánh boss bất kỳ dùng đòn quy của dây 2 lần để gán debuff. Xong gọi chuột đánh liên tục. Vậy song đao có 2 cái bạn có thể làm trong con boss này. Bạn gọi 2 chuột lên, xong rồi bạn quăng quy vô người boss. Cái số 2 mới là cái quan trọng, tại vì cái này dễ lắm, các bạn chỉ cần đẩy chuột ra rồi quăng quy vô người boss, xong rồi gây sát thương để mấy con chuột đó nó đánh thôi. Đó, rồi quăng quy vô. Đó, rồi vậy là xong nha. Rồi các bạn cần làm cái điều này 3 lần trong trận đấu. Rồi cái số 2 mới là cái khó. Cái số 2 là các bạn làm với song đao. Với cái mà làm với song đao á thì bạn sẽ cần sao? Bạn sẽ cần chém C, nhưng mà bạn đợi cây kiếm thu về mới được nha. Đó, bạn đợi cây kiếm thu về thì bạn mới chém được 2 nhát. Chứ nếu như không á, bạn chỉ chém được có 1 nhát thôi. Nè, nếu như bạn vừa bấm C rồi bạn bấm C cái nửa liền thì bạn chỉ chém được có 1 nhát thôi. Thì cái này không đúng. Ok ha. Rồi, tuy là cái skill nó ghi á là bạn xài cái chém của C, nhưng mà thực chất á là bạn phải đợi cái kiếm nó thu về, bạn mới chém, bạn mới bấm, thì lúc đó bạn sẽ chém được 2 nhát. Bạn có thể thấy sự khác nhau. Đây, bóng cây kiếm ra, cây kiếm thu về, chém bạc 2 cái đúng không? Thấy 2 cái đúng không? Không đào được thì đánh cái này lâu quá lâu. Rồi bây giờ cái này là mình đánh Snake Doctor mà mình dùng cái quy của Roy để mình gán cái debuff cho boss. Thôi, cuối cùng là quỷ công tử, độ khó là khó trở lên và dưới 4 phút.
Bây giờ chỉ còn cái của healer thôi. Thì cái của healer bây giờ nó yêu cầu cái gì? Bây giờ nó yêu cầu là bạn sẽ phải đi vào cái map online và bạn heal. Bạn heal, cái này là bạn heal bằng cái dấu ngã của cái quạt á. Bạn heal 5 lần trong một trận đấu. Và cái số 2 á là nó yêu cầu bạn cũng là đánh mod online, nhưng mà bạn sẽ xài cái dù heal, và cái dù nó phải heal bạn được 60 lần, tối thiểu 60 lần. Rồi, còn cái số 3 là nó yêu cầu bạn là cũng đi vào map online để đánh boss. Khi mà bạn đẩy cái dù lên á, khi mà bạn đưa cái dù lên á, thì lúc này bạn phải chuyển qua cái quạt để mà bạn lấy cái hiệu ứng hồi cái dew, hồi cái điểm dew của cái dù. Thì nó một cách đơn giản là bạn phải gắn cái tâm pháp cái lá lên. Sau đó bạn gắn cái tâm pháp cái lá này lên nè. Đó. Bạn gắn tâm pháp cái lá này lên, thì sau khi mà bạn thả cái dù lên á, bạn thả cái dù lên trên đầu á, thì lúc này bạn sẽ rơi vào cái trạng thái hồi phục cái dew liên tục. Thì lúc này bạn đẩy qua cái quạt, bạn bóp máu là xong. Các bạn cứ chọn cái 10 người thấp nhất luôn là cái 51 này. Sau đó các bạn đi với AI. Đây các bạn chọn Smart Assist. Ok ha. Rồi các bạn enter luôn. Rồi thì lúc này là mình sẽ đi với AI. Bây giờ nhiệm vụ là như vậy. Một á là bạn phải xài cái chiêu C. Chiêu C của Leo thì nó là cái giống ngã của các bạn á. Đó, các bạn phải xài cái chiêu C này. Đó, 5 lần. Rồi, thứ hai á là bạn phải đẩy cái dù lên để nó hồi máu cho bạn 60 lần. Và thứ ba á, là khi bạn đẩy dù lên á thì bạn đổi qua cái quạt, bạn quạt vài cái là được. Rồi, thử nha. Rồi, bắt đầu nào. Rồi, mình đẩy C 1 lần, 2 lần. Cái dù hồi thì mình lại đổi qua dù, mình quy rồi mình C, sau đó mình lại đổi qua quạt. Đó, vậy thôi. Cứ vậy rồi đổi qua quạt rồi mình lại C. Làm bằng heal là Leo thấy, làm cái Master of Jianghu này cho heal là Leo thấy dễ nhất. Các bạn chơi healer, các bạn có bao giờ làm cái trò giống Leo không? Các bạn có thấy cái búp hình cái đồng hồ mà Leo gây ra lúc mà con boss bị gục không ta? Tại vì Leo không thấy mấy healer xài cái này cho nên Leo hỏi nè, mỗi lần mà con boss nó gục á là mình bấm R của dù mình giữ luôn vậy nè. Mục tiêu á là để mình sẽ làm cho cái thời gian gục của con boss nó lâu hơn. Đó là cái điểm đặc biệt duy nhất của một mình dù thôi các bạn. Của một mình dù heal mới có thôi. Nó là kiểu không bị lỗi thời á. Xong. Xin chính thức ra mắt các bạn, Master of Jianghu mùa 2 chính là tôi. Ten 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 ten. Rồi, cái nào đang trend thì ta gắn vào. Master of Jianghu đang trend, ta gắn vào. Ok. Và đó là cách mà chúng ta kiếm cái danh hiệu mới Master of Jianghu số 2 mới có. Và Leo nghĩ rằng là nó sẽ tốn của các bạn khá thời gian đó. Nhưng mà đây sẽ là một cái thành tựu độc quyền ở trong thời điểm này. Người có sớm sẽ tha hồ mà sĩ nha. Rồi ok, cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian xem cái video. Nếu các bạn thích cái video để lại cho Leo một like và một subscribe nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và xin hẹn gặp lại các bạn ở những cái nội dung tiếp theo của Leo Bio về Where with Smith. Bye bye.